Xin chào, chào mừng quay trở lại với Nagarjuna, Aja Nagarjuna. Và chúng ta đã dừng ở chỗ này. Chúng ta đã nói về những nguyên nhân tạo ra những kết quả của chúng như thế nào. Chúng ta đã đến một đoạn được gọi là sẽ chính xác như thế nào khi một nguyên nhân kích hoạt một kết quả. Và sau đó chúng ta sẽ thảo luận liệu có hay không một nguyên nhân có thể tự tồn tại trong và từ chính nó. Đây là toàn bộ phần ý tưởng của một cuộc thảo luận về khả năng rằng những nguyên nhân và những kết quả của chúng không phải cùng là một và cùng giống nhau. Rằng chúng là những thứ tách biệt. Cái nào là cái mà chúng ta thường sẽ nói? Nguyên nhân có phải là kết quả hay nguyên nhân và kết quả tách biệt? Cái nào là cái chúng ta thường sẽ nói? Đúng rồi, tách biệt. Nếu nguyên nhân là kết quả thì tôi sẽ không cần phải ở đây ngày hôm nay, bởi vì tôi đã chuẩn bị sẵn lớp học đó. Điều đó sẽ trở thành lớp học đó. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ thảo luận khả năng rằng nguyên nhân và kết quả là những thực thể tách biệt hay tách biệt lẫn nhau. Chúng có thể là những thứ tách biệt không? Và điều đó thì có hơi phức tạp một chút, bởi vì đó là điều mà chúng ta thường nghĩ. Và có những chỗ trong quyển sách này, nơi mà ngài Dalai Lama, theo ý kiến của tôi, thì đang loay hoay để lập một dàn ý. Ngài đang cố gắng làm cho hợp lý từ bài thơ của ngài Nagarjuna, đặc biệt là toàn bộ mạch thơ. Vì vậy, ngài kiểu như có một sự di chuyển rất thú vị ở đây, giống như một sự di chuyển trong bóng rổ. Ngài nói, cái cách mà tôi hiểu nó, các bạn có thể sắp đặt một dàn ý của phần này được gọi là 7 lý do tại sao nguyên nhân và những kết quả của chúng không thể tách biệt. 7 lý do tại sao nguyên nhân và những kết quả của chúng không thể tách biệt. Nên Ngài sẽ đi qua 7 phần bây giờ và Ngài sẽ chỉ ra 7 vấn đề về ý tưởng rằng những nguyên nhân và những kết quả của chúng là tách biệt. Và cá nhân tôi có thể nhớ khi tôi đã đến phần này, nó đã có cảm giác như Ngài đang lặp lại chính mình. Nó đã có cảm giác như các ý tưởng nảy ra lúc đó mà đã được giải quyết từ trước đó rồi và tôi đã kiểm tra và tôi đã kiểm tra và điều mà tôi tin đó là điều mà chúng ta đã thảo luận trước đó, chủ yếu là trong bối cảnh của sự hội tụ của những nguyên nhân và những điều kiện. Khi những nguyên nhân và những điều kiện hội tụ, mối quan hệ giữa chúng với kết quả là gì? Và bây giờ Ngài đang lấy những nguyên nhân ra khỏi sự hội tụ của những nguyên nhân và những điều kiện. Và Ngài đang nói rằng mối quan hệ cụ thể giữa nguyên nhân riêng biệt và kết quả của nó là gì? Nguyên nhân mà độc lập với sự hội tụ của những nguyên nhân và những điều kiện. Nhưng các bạn sẽ nghe cùng những tranh luận và sau đó các bạn sẽ thấy bối rối bởi vì các bạn sẽ nghĩ rằng chúng ta đã bao hàm chúng rồi. 7 khả năng khác nhau ở đây. Có một sai lầm lớn trong bản khắc tiếng Tây Tạng mà đã phải mất khá lâu để nhận ra và chúng ta sẽ thảo luận nó. Đây là 7 khả năng đó. Tôi sẽ nói chúng nhanh chóng và chúng ta sẽ nói về chúng. Khả năng thứ nhất, kết quả được kích hoạt bởi một nguyên nhân mà đã dừng lại, nhưng vẫn hiện hữu bằng một cách nào đó. Thứ hai, kết quả được kích hoạt và trong tiếng Tây Tạng và tiếng Sanskrit, họ nói rằng trong tầm nhìn của nguyên nhân, có nghĩa là nguyên nhân có thể bằng một cách nào đó nhìn về trước và thấy một kết quả đang đến. Tôi thích gọi nó là sự dự đoán. Ngài gọi nó là trong tầm nhìn của nguyên nhân, kết quả thì trong tầm nhìn của nguyên nhân, có nghĩa là nguyên nhân thì giống như thế này và Ngài có thể nhìn thấy nguyên nhân, Ngài có thể nhìn thấy kết quả đang đến, đó là một khả năng khác. Và trong trường hợp đó thì nguyên nhân và kết quả sẽ tách biệt phải không? Giống như thế, trong một cuộc thảo luận, khả năng thứ ba rằng kết quả được kích hoạt. Chúng ta sẽ thảo luận xem liệu kết quả có phải được kích hoạt bởi tiếp xúc với nguyên nhân hay không? Có thể có sự tiếp xúc giữa nguyên nhân và kết quả không? Và đó là một câu hỏi khó, bởi vì sao? Vào thời điểm kết quả xuất hiện, sự tiếp xúc thì nguyên nhân đã biến mất. Vậy thì làm thế nào mà chúng có thể có tiếp xúc? Nếu chúng không có tiếp xúc, thì tại sao cùng nguyên nhân đó không thể tạo ra một cái bánh pizza mà các bạn sẽ mua cho tôi tối nay? Như là một ví dụ, khả năng thứ tư là có phải nguyên nhân
thì không có kết quả vào cái thời điểm của nguyên nhân hay không? Có phải kết quả bằng cách nào đó hiện hữu vào thời điểm của nguyên nhân bên trong nguyên nhân như là tiềm năng chẳng hạn? Khả năng thứ 5, và đây là chỗ mà bản khắc tiếng Tây Tạng đã mất. Liệu sự thật về kết quả được kích hoạt có một nguyên nhân và kết quả cố hữu bên trong nó không? Đó là nơi mà bản tiếng Tây Tạng mất. Nó rất khó. Chúng ta sẽ nói về nó. Khả năng thứ 6, có phải kết quả được kích hoạt bởi một nguyên nhân không? Khi kết quả được kích hoạt bởi một nguyên nhân thì nguyên nhân giống với cái kết quả hay tách biệt với kết quả? Chúng ta đã nói chúng là tách biệt, nhưng Ngài vẫn sẽ đi đến chỗ đó. Khả năng thứ 7, kết quả mà được kích hoạt bởi một nguyên nhân thì nó có một bản chất của chính nó hay không? Trạng thái của kết quả là gì? Vậy hãy đi qua chúng từng cái một và các bạn sẽ hiểu. Để nói về tất cả 7 khả năng này trong cùng một lúc thì nhiều quá. Xin lỗi, đây là khả năng thứ nhất. Nhắc lại, sự lựa chọn số 1 trong 7 khả năng hay một sự kiểm tra nhỏ, sự nghiên cứu nhỏ là có khả thi hay không để một kết quả được kích hoạt bởi một nguyên nhân mà đã dừng lại trước và sau đó kết quả xuất hiện. Hiểu chứ? Đó là cách mà chúng ta thường nghĩ về mọi thứ. Giống như hạt giống dừng lại và cái cây bắt đầu, đại loại như thế. Vậy Ngài sẽ bắt đầu kiểm tra xem liệu nó có khả thi không khi mà kết quả được kích hoạt bởi một nguyên nhân, nơi mà cái nguyên nhân đó đã dừng lại về mặt chuyên môn, bởi vì nó đã trở thành kết quả. Đó là một câu hỏi khác. Và ở đây, nếu các bạn đang đọc tiếng Tây Tạng, Ngài Nagarjuna sử dụng từ Nupa cho dừng lại, cho nguyên nhân. Và Nupa có nghĩa là để mặt trời lặn, hay là Pháp biến mất khỏi thế giới. Đây là động từ đó, đây là động từ đó. Và Ngài đã sử dụng động từ đó cho nguyên nhân. Nguyên nhân có biến mất vượt ngoài những gì người ta thấy trước được trước khi kết quả xuất hiện không? Đó là cách mà Ngài muốn nói về nó. Làm sao mà điều đó có thể? Làm sao mà nguyên nhân có thể dừng lại và sau đó tạo ra kết quả? Bởi vì sẽ không có bất kỳ mối quan hệ nào giữa nguyên nhân và kết quả, bởi vì nó là một nguyên tắc logic của đạo Phật rằng để hai thứ có một mối quan hệ thì cả hai phải đang tồn tại. Duh. Hai loại mối quan hệ có khả năng kia là gì? Đó là một câu chuyện khác. Chà, tôi sẽ kể cho các bạn nghe. Không, đó là một câu chuyện khác, một câu chuyện dài. Dù sao đi nữa, để hai thứ có một mối quan hệ, thì cả hai phải tồn tại trong một chỗ về cơ bản. Và nếu một trong số chúng đã biến mất, thì sẽ không có cái gì để thảo luận về một mối quan hệ. Nhưng nếu các bạn đang nói rằng nguyên nhân bằng cách nào đó vẫn tồn tại vào thời điểm kết quả xảy ra, thì cũng có vấn đề ở đó. Sau đó sẽ có một phần của kết quả mà đã đang tồn tại trong thời gian của nguyên nhân trước khi kết quả đã xảy ra. Nếu nếu chúng chạm vào ở bất cứ đâu, sẽ có một vấn đề. Nếu nguyên nhân xảy ra trong năm 2011 và kết quả xảy ra trong năm 2012 và bằng cách nào đó chúng chạm vào nhau thì nó là gì nhỉ? Nửa đêm vào ngày 31 của tháng 12 và chúng đã chia sẻ một cái 10 phút phải không? Bằng cách nào đó chúng kéo giãn ra phải không? Và nếu chúng chưa bao giờ tiếp xúc thì bất cứ thứ gì cũng có thể tạo ra bất cứ thứ gì, bởi vì không cần phải có tiếp xúc giữa nguyên nhân và kết quả. Khi đó bất cứ kết quả nào cũng có thể xảy ra vì bất cứ nguyên nhân nào. Và đó là toàn bộ cuộc tranh luận. Và các bạn thấy ở đây một bức ảnh về một con thỏ chui ra từ một cái nón. Tôi đã cố gắng tìm kiếm một thứ gì đó, nơi mà các bạn đã có một kết quả mà không có một nguyên nhân, mà không có nguyên nhân có thể nhìn thấy được xung quanh. Vì vậy, ở đây chính là loại cảm giác đó. Chúng ta không biết con thỏ đã đến từ đâu. Con thỏ đã không ở trong cái nón ở khoảnh khắc trước đó, đã không có con thỏ nào của khoảnh khắc trước đó. Bằng cách nào đó nó xuất hiện, nó gần như là một kết quả mà không có một nguyên nhân nào. Một kết quả mà không có một nguyên nhân nào.
Đó là những gì được cho là bức ảnh muốn ám chỉ. Vì vậy, lựa chọn đầu tiên này là nguyên nhân đã dừng lại và rồi kết quả xảy ra. Và đó là cách mà bản năng chúng ta cảm thấy. Về cách vận hành của nguyên nhân và kết quả, tôi đồng ý rằng nguyên nhân và kết quả không thể tồn tại cùng một lúc. Điều đó trở nên lộn xộn, nhưng sẽ như thế nào nếu nguyên nhân chỉ đột nhiên xảy ra ở một nơi nhất định và dừng lại và sau đó kết quả bắt đầu? Không phải chúng ta nói như thế sao? Và rồi Ngài nói, ồ, khi đó các bạn đã nhận được một kết quả mà không có một nguyên nhân, điều mà là không thể, điều mà giống như một con thỏ chui ra khỏi một cái nón. Tôi đã thấy rất không thoải mái tại điểm này và tôi đã có một sự nhận biết rõ sâu sắc, điều mà tôi đã nghĩ về trong một vài ngày qua. Không có nơi nào trong quyển sách này mà Ngài nói cho các bạn một sự lựa chọn. Không nơi nào ở đây. Ngài chỉ, nó giống như việc chỉ phàn nàn về vợ của bạn và không bao giờ đưa ra một đề nghị tích cực nào. Các bạn hiểu ý tôi chứ? Toàn bộ quyển sách chỉ đang nói những gì mà mọi thứ không phải là. Thậm chí câu thơ mở đầu là giống như chỗ này, mepa me mà không có diếp à. Ngài không mô tả lựa chọn tới không có gì cả. Là duyên khởi. Ngài chưa bao giờ tới điểm đó. Không ai trong quyển sách này đi đến một sự giải thích thực sự về những hạt giống tinh thần và những sự phóng chiếu và mọi thứ được tạo ra bởi. Không có sự giải thích nào trong văn bản hay luận giải gốc này. Sự giải thích cụ thể về cách chúng ta tạo ra mọi thứ giống như sự giải thích về cây bút. Nó đang bị thiếu ở đây. Và nó trở nên đáng sợ ở đây. Nó trở nên không thoải mái cho khán giả. Bởi vì bây giờ, Ngài đang nói, nó bất khả thi rằng nguyên nhân có thể dừng lại và sau đó một kết quả xảy ra vì nó. Và nó cũng bất khả thi rằng nguyên nhân không thể dừng lại và kết quả xảy ra. Và Ngài tiếp tục nói về bản chất, những thứ này không thể xảy ra bởi bản chất, những thứ này không xảy ra từ phía của chính chúng, những thứ này không xảy ra một cách tự tồn tại. Nhưng Ngài không bao giờ nói với các bạn sự lựa chọn đó là gì. Ngài chưa bao giờ nói với các bạn nó sẽ là gì, về một thứ gì đó bắt đầu thông qua những hạt giống tinh thần hoặc thông qua sự độc lập. Ngài chưa bao giờ nói với các bạn. Ngài chỉ nói với các bạn thông qua những gì mà chúng không phải là. Toàn bộ quyển sách không phải là một quyển sách, nó giống như một ngày tồi tệ với người bạn đời của các bạn, hoặc đại loại vậy. Họ đơn giản chỉ liên tục nói với các bạn. Họ sẽ không nói, tôi thích điều này, họ chỉ nói là tôi không thích điều này, tôi không thích điều này. Và các bạn đến phần cuối của quyển sách, và Ngài đã không nói Ngài thích bất kỳ cái nào cả. Và vì vậy, tôi nghĩ ở đây chúng ta hãy nhìn vào cây kem, điều mà rất quan trọng đối với tôi. Và bức ảnh này là một bức ảnh cực kỳ quan trọng cho phần còn lại của cuộc đời các bạn. Vì vậy, đây là cách những nguyên nhân thực sự đang tạo ra những kết quả. Đây là cách nó thực sự xảy ra. Bởi vì không có ai trong toàn bộ quyển sách nói với các bạn. Ngài chỉ tiếp tục nói những gì là không đúng. Và Ngài muốn chúng ta phải đấu tranh. Ngài muốn chúng ta nghĩ, điều gì đang thực sự diễn ra? Và Ngài chưa bao giờ nói với chúng ta. Ngài chỉ tiếp tục nói, nó không phải cái này, nó không phải cái này, nó không phải cái này. Và các bạn sẽ nhìn thấy Ngài chỉ liên tục nói như vậy, không có chương nào được gọi là nước sốt sô-cô-la. Vì vậy chúng ta tiếp tục nào. Phần kem màu trắng đại diện cho các bộ phận của một thứ, giống như những bộ phận của một chiếc xe hơi hay những bộ phận của một cây bút. Các bạn có một cây bút không? Tôi đã có một cây bút. Những cây bút và quần jean bó không đi đôi với nhau. Tôi có thể lấy nó ra. Tôi chỉ muốn chứng minh nó. Vì vậy, cây bút của ngày hôm qua đã không tạo ra cây bút của ngày hôm nay. Hoặc nhà máy bút, cái mà là nguyên nhân đã không tạo ra cây bút. Cây bút này đã không phải là một kết quả của một nhà máy bút ở Nhật Bản hoặc thứ gì đó tương tự. Vậy điều gì thực sự đang diễn ra? Hoặc là nhà máy đã đóng cửa và cây bút đã xuất hiện. Nguyên nhân đã dừng lại và rồi cây bút đã xuất hiện. Họ đã dừng sự sản xuất ngày hôm đó và rồi ngày hôm sau cây bút xuất hiện. Hoặc cây bút xuất hiện vào cuối ngày và sau đó tất cả họ đã về nhà. Và nhà máy, điều đó là vậy. Nhà máy mà đã tạo ra cây bút này không còn ở đó. Có lẽ nhà máy của ngày mai sẽ ở đó. Và rồi khả năng khác, đó là nhà máy chính xác mà đã tạo ra cây bút này vẫn đang làm cùng thứ mà nó tạo ra cây bút này với cây bút này. Trong khi cây bút đã ở đó rồi, nhà máy vẫn đang tạo ra cây bút này.
sau khi Gisela viết với cây bút này. Đó là một khả năng khác. Vậy điều gì đang thực sự diễn ra? Vì vậy ngày hôm qua chúng tôi đã đi ra ngoài cho buổi tê chu. Chúng tôi đã ăn kem, đã có gelato, hai loại gelato, dâu và vani. Và rồi họ nghĩ về những thứ đó như là những bộ phận của cây bút. Vì vậy ở đây là dâu, có viên gelato dâu, đây là viên gelato vani. Và sau đó các bạn đặt cả hai loại vào một cái tô và rồi các bạn rưới sốt sô-cô-la lên chúng. Và đó là cách chúng ta tạo ra mọi thứ. Có một nửa dưới của cây bút, có nửa trên của cây bút. Chúng ở đó khi chúng ta đi vào phòng. Và rồi tâm trí của chúng ta nhận thức hai mảnh này. Và rồi một hạt giống nở ra trong tâm thức tôi và một hình ảnh xuất hiện. Tôi thích gọi nó là một hình ảnh sáng chói. Bởi vì nó, vào cái ngày mà các bạn nhìn thấy những hình ảnh đi ra từ tâm trí của các bạn, chúng sẽ trông giống như những hình ảnh neon. Chúng sáng chói, chúng sáng một cách không tự nhiên. Hình ảnh của một cây bút trông không giống như cái này. Khi một hình ảnh tinh thần về cây bút nở ra, những gì đi ra từ tâm trí của các bạn là một hình ảnh neon về một cây bút không thể xác định rõ ràng. Và rồi nó bay, thậm chí có một cảm giác về mặt thể chất, về hạt giống đó, hình ảnh sáng chói bay ra khỏi tâm trí của các bạn, ở một nơi nào đó trong trán của các bạn. Điều mà lạ kỳ, nhưng đó là cách nó là, và nó hạ xuống các đối tượng, nó hạ xuống các mảnh, và nó hợp nhất chúng. Và rồi con chó có một hình ảnh khác, đi ra từ những hạt giống nghiệp của chúng, và đó là một hình ảnh về một món đồ chơi để gặm. Và nó hạ xuống trên cùng hai viên kem và phủ lên chúng. Và rồi nó trở thành một, các bạn gọi nó là gì nhỉ? Kem Frozen Day hay gì đó. Vì vậy, và nó là một loại lớp phủ. Đó là lý do tại sao tôi chọn bức ảnh này. Tôi đã từng sử dụng một bức ảnh khác mà có những dòng sô-cô-la nhỏ và tôi đã không hài lòng với nó. Khi các bạn thực sự thấy nó diễn ra, nó sẽ gần như là một lớp phủ hoàn chỉnh, nhưng không hoàn toàn. Vì vậy, nó sẽ trông giống như sốt sô-cô-la được đổ trên kem. Cuối cùng, khi các bạn tự mình nhìn thấy nó, tức là trong vòng vài giờ của việc nhìn thấy tính không trực tiếp, các bạn sẽ thấy tâm trí mình đang tạo ra những bức ảnh này. Vì vậy, đó là những gì thực sự đang diễn ra. Có một nguyên nhân, đó là một hạt giống, có một kết quả, đó là một cái cây, và mối quan hệ giữa chúng là một sự cấu thành không tự nhiên từ những hạt giống tinh thần của các bạn. Và mối quan hệ nguyên nhân và kết quả đó chính là sốt sô-cô-la và hai viên kem là hạt giống và cái cây. Điều mà làm ngài Nagarjuna bận tâm đó là nếu không có sốt sô-cô-la thì không thể có mối quan hệ. Bởi vì nếu chúng chạm vào ở đâu đó thì phần đó là kem, vani và dâu, và điều đó là không thể. Vì vậy, hoặc chúng chạm vào hoặc chúng không chạm vào. Nếu chúng chạm vào, đó là điều thứ ba sẽ xảy ra. Nếu chúng không chạm vào thì làm thế nào chúng có thể là nguyên nhân và kết quả, bởi vì chúng không bao giờ gặp nhau. Sau đó câu trả lời, điều mấu chốt là những hạt giống tinh thần của các bạn đang ném ra ngoài như một hình dáng chiếc dù và bao phủ hai viên kem, nguyên nhân và kết quả. Và tâm trí của các bạn tạo ra mối quan hệ nguyên nhân và kết quả. Ảo ảnh về một mối quan hệ nguyên nhân và kết quả. Vì vậy, đó là những gì thực sự đang diễn ra và họ không bao giờ, tôi không tin rằng họ sẽ nói điều đó trong quyển sách. Vì vậy tôi đã nghĩ sẽ rất hay khi nói điều đó ở đây, bởi vì nó thật là thất vọng. Điểm mấu chốt gần như luôn luôn giống nhau, nguyên nhân không thể chạm vào kết quả, bởi vì sau đó sẽ có một điểm tiếp xúc mà ở đó kết quả đã tồn tại trong quá khứ. Và chúng không thể không chạm vào, bởi vì khi đó hạt giống cụ thể đó có thể tạo ra một cái bánh pizza, hoặc lạm phát, hoặc chỉ là những thứ kỳ quái mà không liên quan đến nó. Nhưng chúng không thể được liên kết được, bởi vì khi đó chúng phải tồn tại trong cùng một lúc. Nếu chúng được liên kết theo bất kỳ cách nào, mối quan hệ, thì một phần của cái này phải ở trong quá khứ, hoặc một phần của cái kia phải ở trong tương lai, và điều đó cũng không thể. Vì vậy, nó thật gây khó chịu, không ai nói với bạn. Và sau đó Ngài tiếp tục, và nó thật là khó chịu. Vì vậy, vâng, câu trả lời là tâm trí của các bạn đang tạo ra một mối liên hệ giữa nguyên nhân và kết quả. Tâm trí của các bạn đang nhìn thấy một mối liên hệ.
nơi mà tâm trí của người khác có thể không nhìn thấy một mối liên hệ đó. Và đối với họ, mối liên hệ có thể khác, và đó là một điều tuyệt vời, điểm mấu chốt. Nhưng điểm siêu mấu chốt là đó là bằng chứng rằng các bạn phải đối xử tốt với những người khác. Và nhân tiện, nếu một ai đó giải thích cho các bạn tính không của nguyên nhân và kết quả và không nói về việc đối xử tốt với người khác, tôi không tin rằng họ hiểu nó. Tôi không tin rằng họ hiểu nó. Nếu họ không nói về đạo đức trong vòng 3 phút thì họ không thực sự hiểu, bởi vì câu hỏi tự nhiên của bất kỳ con người nào sẽ là: con thích 2 viên kem và sốt sô cô la, Gisela. Làm cách nào để con có được nó? Làm cách nào để con làm cho nó xảy ra? Và nếu lý thuyết về nước sốt kem, nguyên nhân và kết quả là đúng, và các bạn hiểu nó, câu hỏi tiếp theo các bạn nên hỏi tôi là: làm cách nào để làm nước sốt phù hợp để có được $1 triệu và ngừng làm việc chăm chỉ, đúng không, Osiris? Làm thế nào tôi có thể chỉ cần quan tâm đến điều đó? Và nếu các bạn không hỏi câu hỏi đó, thì tôi nghi ngờ rằng các bạn không hiểu điểm mấu chốt. Đó là nếu những hạt giống nghiệp của tôi đang tạo ra nước sốt mà kết hợp giữa nhân và quả, thì làm cách nào tôi có thể tạo ra nước sốt nhiều hơn cho tiền hoặc cho tình yêu hay sức khỏe tốt hay sự bình an trong tâm trí, tất cả những điều tốt đẹp khác, một thế giới tốt đẹp hơn. Vì vậy, tôi sẽ thỉnh thoảng quay trở lại với nước sốt sô-cô-la trong một vài lớp học tiếp theo, chỉ để nhắc các bạn cách nó đang thực sự diễn ra như thế nào. Bởi vì khi chúng ta thảo luận về 7 sự lựa chọn tồi tệ, về cách nguyên nhân và kết quả thực sự diễn ra, chúng ta phải nhớ việc quên đi nước sốt sô-cô-la. Chúng ta phải nhớ việc quên đi nước sốt sô-cô-la. Chúng ta không thể nói về nghiệp. Chúng ta không thể nói về những thứ đến từ tôi. Khi chúng ta nói sự tự tồn tại, chúng ta đang nói về việc không phụ thuộc với hình ảnh sáng chói của tôi, hiểu chứ? Và các bạn đã phải nhớ điều đó. Khi tất cả 7 sự lựa chọn này đều hoàn toàn tự tồn tại, rằng Sinkiyepa, Ngài cứ nói đi nói lại điều đó. Và các bạn bắt đầu không nhìn thấy nó nữa, vì Ngài cứ lặp đi lặp lại nó, nhưng các bạn đã phải nói điều đó. Các bạn đã phải nói điều đó. Đây là 7 sự lựa chọn tồi tệ, vì tất cả chúng đều liên quan đến nguyên nhân và kết quả mà đang đến từ phía của chính chúng, mà đang đến theo hướng này. Được rồi. Vì vậy, đừng quên nước sốt sô-cô-la. Tôi không... Tôi sẽ ném vào đây một số từ tiếng Sanskrit mà tôi nghĩ là hữu ích. Tôi đang cố gắng hạn chế những từ này. Tôi đang cố gắng gắn vào khoảng 20 từ hoặc gì đó. Bởi vì tôi không muốn đưa quá nhiều cho các bạn. Và tôi cũng không muốn đưa cho các bạn một từ mà các bạn sẽ không bao giờ sử dụng hoặc các bạn sẽ không bao giờ nhìn thấy. Tôi muốn đưa cho các bạn những từ thực sự quan trọng, giống như những loại công cụ mà các bạn phải có. Vì vậy, một từ mà tôi muốn nói đến bây giờ được gọi là Sangati. Tiếng Tây Tạng là Sensichepa. Sensichepa có nghĩa là Chepa có nghĩa là tiếp xúc, Sensi có nghĩa là cùng một nơi và cùng một thời điểm. Vì vậy tôi gọi đó là khoảnh khắc quan trọng. Khi nguyên nhân và kết quả được cho là tiếp xúc với nhau, giống như hạt giống và cái cây, có một điểm tiếp xúc đặc biệt nhỏ mà một nhà toán học sẽ nói là một điểm không có chiều rộng, một điểm lý thuyết, một điểm tiếp xúc. Vì vậy, nó được gọi là Sensichepa. Chúng chạm vào nhau. Ở đâu đó mà hạt giống chạm vào cái cây. Và từ Gati mà các bạn biết trong tâm kinh đó là gì? Gati Gati Parakati Parasamgati Bodhiswara. Vâng, đi đi đi. Đi đi đi. Thật sự đi, đi mạnh mẽ. Vì vậy Gati và sau đó nó trở thành từ go, đi trong tiếng Anh. Vì vậy thật dễ dàng. Come là từ gốc đầy đủ và từ come đến cũng đến từ đó nếu các bạn quan tâm. Từ khác mà tôi muốn các bạn học là Dutchvar và nó có nghĩa là bị thấy hoặc nhìn thấy. Chúng ta sẽ thảo luận về nó như tôi đã đề cập theo nghĩa của sự đến trước
hoặc tiềm năng cho một kết quả và một nguyên nhân, bởi vì nếu các bạn không cảm thấy thoải mái với việc kết quả dừng lại và sau đó nguyên nhân bắt đầu, liệu các bạn có cảm thấy thoải mái hơn khi nói nguyên nhân đến trước kết quả không? Các bạn có cảm thấy thoải mái hơn theo cách đó không? Điều đó bằng cách nào đó. Kết quả là được dự đoán bởi nguyên nhân. Điều đó có giúp các bạn thoải mái hơn không? Ngài sẽ thảo luận về khả năng đó. Ngài không nói từ đến trước. Ngài nói trong tầm nhìn, kết quả có nằm trong tầm nhìn của nguyên nhân không? Nguyên nhân bằng cách nào đó có đến trước kết quả hay không? Và kết quả thì xa hơn một chút so với sự chạm vào, nhưng nó vẫn ở đó. Chưa, nhưng nó ở đó. Nó đại loại như là tiềm năng. Và tôi thích từ gốc này, tiếng Ấn Âu là dark, nó không phải dark. Dark có nghĩa là nhìn thấy trong tiếng Ấn Âu. Và từ dragon, con rồng đến từ đó, bởi vì dragon, con rồng, là có nghĩa là một người với con mắt độc ác. Từ dragon, con rồng có nghĩa là một người với con mắt độc ác, nó có nghĩa là một người với con mắt đó. Tôi đã thực hiện khóa tu 3 năm của mình trong dãy núi Dragon và tôi đã tò mò liệu điều đó có liên quan đến con rồng. Và đúng vậy, bằng cách nào đó, tôi không nhớ tại sao. Nhưng các bạn có thể tra cứu nó. Nó nghĩa là một loại lính đặc biệt, một lính canh theo một nghĩa nào đó. Có thể một người với đôi mắt đó. Từ cuối cùng tôi muốn thảo luận ở đây bằng tiếng Sanskrit là Sunya. Hãy nói Sunya. Chữ U dài. Sunya có nghĩa là stone, có nghĩa là divider, không có. Và nó đòi hỏi công cụ. Vì vậy trong tiếng Anh các bạn nói miếng khăn giấy mới này thì divider không có rỉ mũi. Bây giờ nó không divider, không có rỉ mũi. Đó là ý nghĩa của divide. Tôi đang cố gắng viện cớ để sử dụng từ đó. Vì vậy trong tiếng Anh các bạn nói divider, nó có nghĩa rằng đó là miếng khăn giấy mới và nó chưa có bất cứ thứ khác gì bên trong. Nhưng trong những ngôn ngữ châu Á, tiếng Tây Tạng và tiếng Sanskrit, các bạn phải sử dụng công cụ divide by. Chỉ cần nhớ rằng bởi vì nó sẽ hữu ích, các bạn không nói divider, các bạn nói divide by. Ví dụ, có nghĩa là divide by không có bởi rỉ mũi và không phải là divider không có rỉ mũi. Tôi biết các bạn muốn biết điều đó, nhưng vấn đề là ở đây, Ngài sẽ sử dụng stone theo hai nghĩa khác nhau. Tôi đã tra cứu từ này hôm nay bởi vì tôi không thể nhớ nó, không rõ nghĩa. Ngài sẽ sử dụng từ empty, trống rỗng, theo hai nghĩa khác nhau và Ngài kiểu như gian lận. Ngài nói và chúng ta sẽ xem tại sao. Một điều Ngài nói, nguyên nhân không thể thiếu vắng kết quả, bởi vì một kết quả trống rỗng sẽ kiểu như trống rỗng, sẽ giống như 5 km. Một bông hoa nảy mầm giữa không trung, không có rễ, không có nước, không có đất, không có gì cả, chỉ là búp. Ngài sử dụng nó theo một nghĩa nào đó của khoảng trống như một không gian. Và sau đó, Ngài sẽ chuyển đổi giữa hai loại khoảng trống. Vì vậy chỉ cần lưu ý, khi các bạn nói tongpa hoặc tongpanyi, ý của các bạn là khoảng trống hoặc sự trống rỗng của sự tự tồn tại. Nhưng khi các bạn chỉ nói tông, sunya, ở đây sunya không phải sunyita, không phải sự trống rỗng, nhưng chỉ trống rỗng. Sau đó không rõ ràng. Các bạn đang nói về điều gì? Có thể là tâm trí trống rỗng, có thể là một chiếc cốc trống rỗng, có thể là sự trống rỗng của sự tự tồn tại. Chúng ta chưa biết. Tôi chỉ nói rằng hãy lưu ý, sunya, tự nó, có nghĩa là mơ hồ. Nó cần một số, các bạn cần một ai đó nói cho các bạn biết số nhà nào. Nó có một chữ U dài, thường thay đổi thành AU. Tất cả các nguyên âm tiếng Sanskrit đều có 3 mức độ mạnh. U ngắn, U dài và sau đó là AU. Và sau đó AU trở thành OV và AU thường thay đổi thành AV. AU như một sự kết hợp trong tiếng Sanskrit cổ, tiếng Hy Lạp, tiếng Latin thường thay đổi thành AV. Vì vậy các bạn có sur trở thành cave, cái hang,
như là cavity, cái lỗ, bởi vì chữ U đã thay đổi, AU đã thay đổi thành AV và chữ C đã thay đổi trở thành một âm K mạnh từ một âm S nhẹ và nó trở thành cave, cái hang, hoặc cavity, cái lỗ, valve, cái vòm đến từ đó, swell, phồng lên đến từ đó và hole, cái lỗ đến từ đó, bởi vì HS đến từ K và đại loại như vậy. Excavate, đào lên. Cumulus clouds, những đám mây tích. Church, nhà thờ đến từ đó, bởi vì những nhà thờ ban đầu đã được xem là những thứ vĩ đại với sức mạnh bên trong. Bên trong trống rỗng, giống như sức mạnh để chỉ phát triển, phát triển, phát triển. Những nhà thờ đã được xem như là các nơi có không khí nóng và sự mở rộng. Điều gì đó tương tự vậy. Không, sức mạnh lan rộng ra, không phải là không khí nóng. Những từ đó sẽ hữu ích, tôi sẽ nói lại. Sangati có nghĩa là có bao giờ có một cuộc gặp gỡ của hai cái đó không? Dosva có nghĩa là chúng ta có thể nhìn thấy hoặc dự đoán một kết quả sắp tới không? Ngay cả trong thời gian của nguyên nhân. Và sau đó là Sunya. Khi chúng tôi nói nguyên nhân hoặc kết quả là trống rỗng, ý của chúng tôi là gì? Chúng ta bắt đầu nhé. Hãy nhớ rằng chúng ta đang đi qua 7 sự kết hợp về những khả năng và đây là khả năng thứ hai. Kết quả được kích hoạt và rất nhiều khả năng là những câu hỏi. Nó là cái này hay nó là cái này? Khả năng thứ hai là có phải kết quả được kích hoạt trong tầm nhìn của nguyên nhân hay không? Có phải kết quả được kích hoạt trong tầm nhìn của nguyên nhân hay không? Trong sự quan sát của nguyên nhân. Cái mà đại loại có nghĩa là sự hiện diện của nguyên nhân phải không? Có phải nguyên nhân vẫn còn tồn tại tại thời điểm kết quả đã xuất hiện hay không? Và có phải nguyên nhân có thể nhìn thấy kết quả không? Kết quả có thể theo một nghĩa nào đó được đoán trước bởi nguyên nhân phải không? Và đây là lập luận của Ngài. Ngài nói cả hai đều sai. Kết quả không được nhìn thấy bởi nguyên nhân, cũng không phải không được nhìn thấy bởi nguyên nhân. Đó không phải là nguyên nhân có thể đoán trước kết quả, bởi vì khi các bạn nói về việc nhìn thấy một thứ gì đó, thứ mà các bạn nhìn thấy đáng lẽ nên tồn tại rồi. Khi các bạn nói về việc nhìn thấy một thứ gì đó, nếu các bạn nhìn thấy một thứ gì đó, nó đáng lẽ nên tồn tại rồi. Ngay cả khi là một tiềm năng, nó đáng lẽ nên tồn tại, giống như một kết quả tiềm năng. Và sẽ không có bất kỳ mục đích nào để điều này xảy ra một lần nữa. Nếu một điều có thể được đoán trước, nếu các bạn có thể thấy một kết quả trong tương lai, điều đó là rất có thể hoặc có thể xảy ra, thì theo một cách nào đó các bạn đã tiếp xúc với kết quả đó và sẽ không có bất kỳ lý do gì để nó phát triển trở lại. Để ở đó có một cái kết quả khác xảy ra, chỉ cái đó thôi. Nếu kết quả đã không xảy ra thì sẽ không có cách nào các bạn có thể đoán trước, các bạn không thể nhìn thấy nó. Nếu nó đã không có bất kỳ trạng thái tồn tại nào thì các bạn không thể nhìn thấy nó. Nếu các bạn có thể nhìn thấy nó thì nó đã có trạng thái tồn tại và không có lý do gì để nó xảy ra một lần nữa. Lần thứ hai. Bây giờ nếu các bạn nói tôi đã nhìn thấy một kết quả tiềm năng thì nó là khác nhau. Nhưng nếu các bạn nói tôi đã nhìn thấy kết quả, điều đó thế nào? Trái ngược. Và Ngài nói nếu kết quả là chắc chắn như thế, kết quả sắp tới là chắc chắn như thế, vậy thì không có lý do gì để nguyên nhân làm việc vất vả để tạo ra nó. Và sau đó, Ngài nói, công việc mà nguyên nhân sẽ phải nộp hồ sơ cho trợ cấp thất nghiệp. Bức ảnh tiếp theo. Giống như nó sẽ không có, công việc của nó đã được hoàn thành rồi và nó sẽ bị sa thải bởi vì công việc đó đã được lấp đầy rồi. Nhưng nếu các bạn nói nguyên nhân không thể đoán trước kết quả và không thể thấy kết quả sắp tới, nếu nó không cần thiết để có thể nhìn thấy một kết quả tiềm năng trong thời điểm của nguyên nhân, và nếu điều đó là không thể, thì nó có nghĩa rằng tất cả các kết quả sẽ có thể xảy ra từ một nguyên nhân duy nhất, bởi vì không có lý do tại sao cái này sẽ có nhiều khả năng hơn cái khác. Nếu một kết quả đã không có nhiều khả năng hơn cái khác, thì nó sẽ có ý nghĩa rằng một nguyên nhân duy nhất có thể kích hoạt bất kỳ kết quả nào.
Nếu không còn khả năng nào hơn nữa của một kết quả tương tự so với một kết quả không tương tự, vì các bạn không thể đoán trước được nó, bởi vì các bạn không thể nhìn thấy nó, bởi vì nó chưa có bất kỳ trạng thái tồn tại nào trong hiện tại. Chúng tôi có một bức ảnh cho điều đó. Và tôi đã quên bức ảnh này là gì rồi. Ồ đúng rồi, Ngài nói tất cả các kết quả sẽ được kích hoạt bởi một nguyên nhân duy nhất. Nếu một nguyên nhân không thể, nếu các bạn không thể đoán trước một kết quả cụ thể từ một nguyên nhân cụ thể, vậy thì tất cả các kết quả có thể sẽ là kết quả từ một nguyên nhân duy nhất. Nếu không có nhiều khả năng rằng một kết quả sẽ xảy ra hơn một kết quả khác, thì một nguyên nhân sẽ tạo ra, một hạt lúa mì sẽ tạo ra cả một cánh đồng lúa mì, bởi vì sẽ không có nhiều khả năng hơn rằng nó sẽ tạo ra một cọng lúa mì hơn bất kỳ cọng lúa mì nào khác. Sẽ không có bất kỳ khả năng nào nữa. Những tỷ lệ sẽ bị hủy bỏ. Nếu không có đủ số lượng kết quả hiện hữu trong thời gian của nguyên nhân, thì xác suất của tất cả mọi thứ đang xảy ra là 100%. Và xác suất của một điều đang xảy ra là 0%. Bởi vì các bạn không thể đoán trước nó. Bởi vì nó chưa có bất kỳ loại tồn tại nào, thậm chí không phải là một tiềm năng. Bởi vì không có một mối quan hệ, chúng hoàn toàn tách biệt. Chúng không chia sẻ bất kỳ hình thức nào, chúng không nắm tay nhau ở bất cứ đâu. Các bạn ổn chứ? Nhân tiện, đây là một răng lục nhỏ. Tim, răng lục là gì? Xin lỗi, tôi bị dị ứng. Tôi xin lỗi. Nhắc lại. Đúng, răng lục là luck. Và đây là một trường hợp hiếm khi Ngài nói, chúng ta nghĩ gì? Và tôi phàn nàn rằng Ngài đã không đưa ra, Ngài vẫn chưa đưa món kem lên. Và Ngài có một răng lục khập khiễng ở đây. Lập trường của chúng tôi, nếu các bạn muốn biết, là một nguyên nhân không tạo ra một kết quả mà được đoán trước. Nhưng vẫn không phải vậy. Điều đó không mâu thuẫn với việc nói nó không thể tạo ra một nguyên nhân trong và từ chính nó. Các bạn có thể đoán trước một kết quả không? Không. Điều đó có nghĩa là nó phải tạo ra một nguyên nhân đúng không? Đó là nguyên nhân phải tạo ra một kết quả trong và từ chính nó đúng không? Cũng không. Không có gì mâu thuẫn khi nói một nguyên nhân không có tự tính nếu nó không đoán trước được kết quả của nó. Tôi sẽ nói lại lần nữa. Nếu phía của chúng ta nói rằng không có sự đoán trước nào của một kết quả cụ thể bởi một nguyên nhân cụ thể, điều đó không mâu thuẫn khi chúng tôi cũng nói rằng nguyên nhân không tự động dẫn đến một kết quả cụ thể. Và sau đó, Ngài không giúp chúng ta, Ngài tiếp tục, và đó chỉ là Ngài Johnny Lama thì tử tế. Không có gì ở Ngài Nagarjuna về nó. Nghe đoạn ghi âm 3 lần. Lựa chọn số 3 trong 7. Kết quả được kích hoạt bằng cách tiếp xúc với nguyên nhân. Hãy kiểm tra. Tapa. Hãy kiểm tra xem có hay không kết quả được kích hoạt thông qua sự tiếp xúc với nguyên nhân. Có sự tiếp xúc giữa nguyên nhân và kết quả hay không? Đó là những gì chúng ta sẽ xem xét. Và bài thơ dài, đây là 4 câu thơ bằng tiếng Sanskrit dài bất thường. Và có rất nhiều lựa chọn ở đây. Chúng ta sẽ bắt đầu chúng. Và nhân tiện, một trong những dòng của bản tiếng Tây Tạng đang bị mất. Điều mà làm cho nó thú vị hơn. Và tôi đã đi và tìm lại được nó từ Tangier. Do thực tế là chúng ta có AOL đã nhập đánh máy vào toàn bộ Tangier, mà tìm lại được Tangier duy nhất bên ngoài Tây Tạng. Bản duy nhất ở Ấn Độ. AOL là đầu tiên. AOL đã đưa Tangier đầu tiên ra khỏi Tây Tạng trong thời hiện đại. Và đó là một câu chuyện khá phiêu lưu. Chúng ta nên nói về điều đó vào một ngày nào đó. Được rồi, tôi sẽ nói với các bạn. Chúng ta có một vài phút. Có một nhà máy in tên là Tangier ở phía đông Tây Tạng. Và tôi có thể nói về Hồng Vệ Binh.
Trong cuộc cách mạng văn hóa, Hồng vệ binh đến đốt thư viện đó và có một tu sĩ đã cố gắng bảo vệ thư viện đó. Và nó giống như một đội quân đối mặt với một tu sĩ duy nhất, và ông đã có nguồn cảm hứng này. Ông đã cởi hết quần áo của mình và ông đã đi và lấy cái rìu và ông nhảy xung quanh cửa của thư viện với chiếc rìu của mình, và ông đã nói bất cứ ai vào đây sẽ mất đầu của họ. Và họ đã gọi cho tướng của quân đội. Đây là một câu chuyện mà tôi đã nghe. Và vị tướng đã đi đến, vị ấy nói, chuyện gì đang xảy ra vậy? Họ nói, chúng tôi muốn đốt thư viện này, nhưng có một tu sĩ điên khùng ở đó. Ông ta đang đe dọa chặt đầu bất cứ ai, người mà đến, và ông ta còn để bộ phận dương vật của ông ta lòi bên ngoài. Và thật kỳ lạ, chúng ta nên làm gì? Chúng ta có nên chỉ bắn vào đầu của ông ta không? Và vị tướng nói, không không, bỏ qua ông ta đi, chúng ta sẽ làm điều đó sau, và chúng ta sẽ đốt nó sau. Và sau đó họ đã quên đốt nó, họ đã không bao giờ quay lại đó. Và vì vậy, những khối đó từ những năm 1700 vẫn tồn tại, 210 tập nhân 1000, 210.000 nhân 2, bởi vì các bạn phải làm mặt trước và mặt sau. Bây giờ các bạn đang nói về nửa triệu khối, bởi vì sẽ có một khối riêng biệt cho mặt trước và một khối riêng biệt cho mặt sau. Đôi khi họ không hiểu đúng. Họ đặt mặt sau của trang 3 vào mặt sau của trang khác, hoặc vào mặt trước của trang 7 và những mặt sau không có số trang. Nhưng điều đó làm cho cuộc sống trở nên thú vị. Dù sao, nửa triệu khối vẫn tồn tại và không có bản sao nào được in trong khoảng 30 năm từ các khối từ những năm 1700. Và sau đó, AOL đã biến nó thành hiện thực thông qua các phương tiện khác nhau. Và chúng tôi đã trả một số tiền lớn vào tài khoản không xác định. Và chúng tôi đã đợi 2 năm. Và những cuốn sách đã xuất hiện, 210 quyển. Nó vô giá, chúng vô giá. Và sau đó nhóm của GB đã tiến hành nhập 410.000 trang. Và họ đã hoàn thành. 420.000 trang, họ đã hoàn thành. Và đó là lý do tại sao chúng ta có nó. Và đó là lý do tại sao tôi có thể thay thế một dòng đã bị bỏ ra khỏi bản luận giải này. Yeah, GB, hãy cho anh ấy một tràng pháo tay nào. Câu chuyện hay. Dù sao, chúng ta sẽ tiếp tục trong lớp tiếp theo. Chúng ta đang ở sự lựa chọn nào các bạn? Chúng ta đang ở sự lựa chọn số 3. Chúng ta vẫn còn nhiều cách để đi. Nhân tiện, những sự lựa chọn này dài. Và chúng ta sẽ... Khi các bạn mất kiên nhẫn với một văn bản, hãy chậm lại. Khi các bạn mất kiên nhẫn với một văn bản, và khi các bạn đang nghĩ, các bạn ước nó sẽ đi nhanh hơn. Đó là lúc, nếu các bạn thực sự muốn trở thành một yogi, các bạn phải cố ý làm chậm bản thân mình lại. Và các bạn tiêu hóa nó một cách vui vẻ. Với Samantha. Hẹn gặp lại các bạn trong buổi học tiếp theo.